Bây giờ cậu có hỏi là cả ngày 24 tháng 6 ấy, cậu làm những gì? Còn chữ đâu ra mà khẳng định là tôi vào nhà anh chỗ đẹp. Nhà tôi có lắp camera đấy. Tất cam sao? Lúc đấy mất điện. Đưa khai vào đây. Em khai. Có chuyện gì đấy? Cái chuyện mà hôm trước anh nói với em ấy, thì hôm nay anh đi chợ anh cũng gặp em nó cũng ở trên đấy, thì anh cũng mời em lên đây để nói chuyện. Giờ cậu em đã hiểu đấy, thì cậu hợp tác với chúng tôi thì vụ việc ngày Nam mất trộm gà. Ngày nào mất trộm gà thì liên quan gì đến tôi? Thế thì qua điều tra ấy thì anh cũng biết là mấy hôm vừa rồi em cũng lẩn bẩn ở chỗ khu vực nhà anh, thì em cũng đi hỏi bà con ở khu đấy đấy, thì cũng bảo là có thấy em vào trong đấy. Làm gì có anh? Nếu người ta nhận nhầm người sao? Em làm gì đâu vào trong đấy? Có thật là em không được vào trong đấy không? Em không được vào. Nếu người ta nhận nhầm người anh đổ dối với em sao? Được rồi, thế anh hỏi nhé. Thế vào hôm 23 đấy, sáng ngày 23 thì em làm gì? Sáng ngày hôm 3 thì em ở nhà thôi. Quanh quanh nhà thôi. Ở nhà á? Vâng. Có thật là ở nhà không? Ở nhà. Hôm qua anh có qua nhà em thì không thấy em đâu. Anh có vào gặp bố mẹ em ấy, thì bảo là buổi sáng thì em không ở nhà đâu, bảo là tối em đi xem đá bóng về, xong là sáng về đến nhà xong là đi luôn rồi. Buổi sáng bố mẹ em đi làm quanh quanh em đi chơi sao bố mẹ em biết được? Có thật không? Thật. Em bị dối anh. Thế khoảng từ 9 giờ đến 12 giờ em làm gì ở đâu? Giờ đấy thì em đi chơi này kia thôi. Đi chơi với ai? Em đi với bạn. Bạn tên là gì? Cô bảo là đi chơi, thế bạn có tên là gì? Bạn em Long, Thanh, Sơn nữa. Và em đi chơi giờ đấy. Thế đi chơi ở chỗ nào? Thì em cũng không nhớ đâu. Không nhớ, vừa mới 2 hôm nay mà không nhớ. Cô không chịu nói thật đúng không? Rồi lấy em viết biên bản đi. Rồi anh ạ. Xong là hỏi cô ấy, nếu mà cô ấy tí cô ấy nói sai thì cô phải chịu trách nhiệm đấy. Nói chung là hôm nay không phải là tự nhiên là tôi mời cô đến đây đâu. Nói chung là chúng tôi cũng điều tra rồi, thì chúng tôi mới dám mời cô lên đây thôi. Tôi hỏi cô tên gì? Thôi em hỏi. Cái gì Hoàng? Triệu Việt Hoàng, Bao nhiêu tuổi? 17 tuổi. Cậu ở đâu? Tôi ở Nam E, Mày. Minh Quang. Vậy bố mẹ cậu tên gì? Bố tôi Triệu Thu Vân. Mẹ cậu? Triệu Thu Hoa. Bố sinh năm gì? Bố tôi 1987. Còn mẹ thì sao? 1985. Bây giờ cậu có câu hỏi là cả ngày 24 tháng 6 ấy, cậu làm những gì, cậu đi đâu? Cậu nói cho tôi để tôi ghi vào biên bản. Tôi vẫn như mỗi ngày thức dậy, ăn sáng rồi đi chơi với bạn. Sáng là dậy ăn sáng đi chơi với bạn à? Đúng rồi. Tên bạn nói lên chơi với bạn là tên bạn là gì? Như ai? Bạn là có Long, Rồi. Hai nữa. Thanh và Sơn. Đi chơi chỗ nào? Chúng tôi đi tụ tập ở quán bia và đi ăn sáng ở cạnh nhà. Đến lúc cậu ăn sáng là một mình cậu hay là cả đám bạn cậu luôn? Ăn sáng chỉ có mình thôi, rồi bọn tôi tụ tập nhau ra quán bia chơi. Cậu chơi bia đấy cả ngày hay là sao? Tôi chơi 3 giờ chiều rồi tôi về. 7 giờ chiều tôi về.
Thế chiều về cậu làm gì tiếp theo? Chiều về tôi về rồi thì tôi đi ngủ thôi. Đi ngủ à? Được rồi, thế giờ hỏi nhé. Thế khoảng từ 9 giờ đến 12 giờ đấy và cô ấy vẫn đánh nhà. Bây giờ cậu có nói thật không? Từ 9 đến 12 giờ cậu có thật là cậu vẫn đánh nhà cùng đám bạn đấy không? Trong khoảng thời gian đó thì tôi đánh bia và xem đá bóng cùng với đám bạn, chứ tôi không đi đâu hết. Cậu đừng có nói dối tôi. Tôi không có nói dối. Cậu phải khai thật đấy. Đây là Vì, mấy hôm nay tôi cũng đi điều tra, tôi cũng gặp bạn của cậu rồi. Tôi cũng hỏi là lúc ấy cậu không ở đấy. Cậu không chịu nói thật đấy thì tí cậu phải chịu trách nhiệm đấy. Chứ cũng như cậu phải nói đấy. Tôi có làm gì sai đâu. Tôi còn biết từ lúc ấy là cậu không ở đấy đâu, mà cậu đi về trước rồi. Có. Cậu có tôi vào quán đấy, tôi có hỏi chủ quán rồi bảo là cậu đi trước. Từ lúc 9 giờ cậu đã rời khỏi cái quán nhà rồi. Thì có lúc anh vào tôi đi vệ sinh ra, cho anh biết là tôi đang đấy. Tôi không phải là lúc vào đấy tôi không gặp bạn với là cậu ở đấy đâu. Lúc ấy tôi chỉ vào là chủ quán mà bảo là sáng nay có chơi đấy rồi đi về hết rồi nhá, mà cậu bảo đánh đến đầu giờ chiều cơ. Để tôi nói cho cậu biết này, cậu đánh nhà ở đấy đến 9 giờ hơn đấy là cậu bắt đầu đi, là cậu lảng vảng vào khu vực ở chỗ nhà tôi đấy. Nhà tôi ở trong sâu trong nhất đấy, là cậu có đi vào trong đấy. Khoảng đến 10 giờ là cậu vào trong nhà tôi, vào chỗ chuồng gà và bắt gà của tôi đúng không? Đang bắt thì có một người đi qua đấy rồi phát hiện ra là cậu bỏ chạy. Anh lấy bằng chứng gì bảo tôi vào nhà anh. Rồi cứ để tôi nói đã. Cứ nghe. Rồi cô chạy ra đến một chỗ nhà của Long ấy. Là hôm đấy là lúc ấy là khoảng 11 giờ rồi. Thì em trai của Long là vừa ăn cơm ra là ngồi đấy là thấy cậu chạy lại trong đường rẽ vào nhà tôi ra. Mặc cái áo đen, áo khoác đen, quần đùi đúng không? Quần sóc ấy. Chạy qua đấy. Lấy bằng chứng ở đâu ra mà khẳng định là tôi vào nhà anh chỗ gà? Anh như thế là đang vu khống của tôi đấy. Cậu đừng có mà dọa tôi. Nhà tôi có lắp camera đấy. Lắp cam sao? Hôm đấy mất điện, anh bắt kiểu gì? Cái gì? Sao cô biết hôm đấy mất điện? Sao cô biết hôm đấy mất điện? Vì hôm đấy sáng mất điện mà tôi đang đánh bia, mất điện thì chúng tôi mới về nhà. Thế sao hôm đấy cậu bảo là đánh đến đồi chiều? Đúng rồi đấy. Cậu là ai giấu đầu ở đuôi đấy, bây giờ đấy lời khai cô lệch rồi. Thì tôi nhớ nhầm như giờ đấy mất điện không có điện thoại anh thì ai biết được giờ. Không biết thì sao cậu lại nói đúng giờ đấy. Cậu đã khẳng định với tôi trong biên bản là đúng giờ này giờ kia. Đâu ai đúng đâu, anh cũng phải mắc sai sót chứ. Tôi nhớ nhầm thì sao? Cái Anh này lấy bằng chứng gì cái này đâu không mà. phải là chúng tôi đang làm việc với anh, không phải là chờ hay là anh cứ nói nào cũng được nhá. Cậu bảo nhớ nhầm nhá, bờ biên bản tôi ghi rõ ở đây rồi, cậu phải chịu trách nhiệm hết theo cái lời biên bản này đấy. Đó khoảng giờ đấy cậu làm gì? Cậu đi với những ai? Sao đấy? Bây giờ không nhớ cả thời gian mình làm gì nhỉ? Có phải là cậu vào trong nhà tôi không? Không phải không nhớ mà tôi quên rồi sao? Cũng lâu rồi. Cho cậu một câu hỏi cuối, cậu có nói thật không? Những gì tôi đang nói vẫn là thật mà. Cậu chắc chắn với lời nói của mình nhé. Tôi chắc chắn tôi không nói sai. Rồi, cậu đợi một lúc nữa. Tôi cũng đã gọi cái người mà hôm đấy nhìn thấy cậu đang bắt gà ở nhà tôi ấy, thì tôi cũng gọi người đấy lên đây rồi. Tôi có làm sai mà sao? Anh cứ gọi người lên đi. Được rồi. Xem với cậu còn già mồm nữa đâu. Bây giờ cậu những gì cậu nói bây giờ lệch hết. Ở trong biên bản là sai hết, không đúng cái gì cả. Bây giờ tôi cho cậu một cơ hội nữa để cậu nói ra. Bây
Anh cứ tôi đi, anh Đấy. có bằng chứng không mà bắt tôi. Qua tìm hiểu thì chỉ ngoài cậu ra chẳng ai vào khu vực nhà tôi cả. Ngoài tự nhiên chúng tôi gọi cậu lên không? Thì chúng tôi cũng có cơ sở thì chúng tôi mới mời cậu lên đây thôi. Khu đấy nhiều người qua lại, sao anh biết được cái đâu? Anh cứ mang bằng chứng lên đây chứ đã. Cậu nói đi. Sao hôm nay cậu nhìn thấy tôi ở chợ cậu phải chạy? Chẳng là buộc. Chú đây. Đây không? Chú ơi, đây hôm nay cháu mời chú lên đây là muốn chú của cháu nhìn xem cái dáng người hôm vào nhà cháu ấy, thấy cả cháu mời chú lên đây nhìn ra xem là có phải là cô này vào nhà cháu đấy không? Cô này ngẩng mặt lên nào. Bây giờ chú Anh mặt đây nè. Ngẩng mặt lên. Không là thế sao? Đổi mũi ra. Đổi mũi ra. đó, nó Hòa. Gì đấy? Cháu anh đi chợ thì anh bắt lên đây là Anh có bắt này đâu, anh mời mày lên đây đàng hoàng nhưng mà cháu lên đây mà. Cháu làm gì công an bắt lên đây? Cháu đưa anh mời lên rồi hai anh cứ bảo cháu ăn trộm gà ấy. chú đấy hôm nay cháu mời chú lên đây là chú xem có phải là cái câu này hôm trước vào nhà cháu đấy để trộm gà ấy. Vâng. Chú công ty dán cháu này. Thì đấy cái này cũng là người nhà của chú đúng không? Vâng. Là chú nhìn thấy dáng quen à? Đây quen. Không phải đâu, bao nhiêu người bắt nhận nhầm người sao? Sao chắc chắn là tôi được. Có phải mày không? Phải bác, cháu bảo cháu không Ông lấy gì ấy rồi. nhìn thấy bác thấy mày chạy. Không phải cháu đã bảo cháu không có lấy. Cháu không lấy cháu khai đi. Cháu không có lấy. Cậu nhận đi. Nếu mà con lấy thì cứ nói ra. Bác nhận nhầm người rồi sao? Chẳng Cháu lẽ người nhà bác thì sao nhận người được. Thì cháu nói đi. nếu mà cậu có lấy thì cậu cứ nói ra. Nếu mà không thì tôi sẽ mời cả bố mẹ cậu lên đây làm gì đấy. Bây giờ cậu có khai thật không? Giờ bác lên đây, bác không bảo cậu giống rồi. Bây giờ cậu còn cái à? Đấy. Cậu càng cái nó càng nghiêm trọng hơn đấy nhá. Cái thời gian cậu nói bảo ở đâu còn không đúng. Tôi sao nhớ rồi. Nhưng bao nhiêu người bác nhận nhầm tôi sao? Không phải nói tôi là cháu của bác đâu. Cậu đừng có mà cái nữa. Tôi cho cậu tôi lần cuối đấy. Đấy chú ạ. Cháu khai đi. Giờ chú cũng là người nhà của em ấy thôi thì chú cứ quên em ấy đi, nói thật đi. Vì Thế giờ chắc cháu khai ra đi xem. thì, Đến giờ này cậu vẫn còn cái à? cháu cũng điều tra rồi thì cũng đi hỏi cả bạn của ấy nữa thì mấy bạn của ấy cũng bảo là Rồi, rồi cháu cái này khai ra đi. chắc là mà cháu có cơ sở rồi thì cháu mới mời cô ấy lên đây, không phải tự dưng cháu mời cô ta lên đây làm gì đâu. Thế bây giờ chú khuyên thế nào để cháu ấy nó nói ra để còn giảm tội với chú ạ. Chứ bây giờ mời cả người nhà lên để làm gì biết. Không ấy chú ạ. Bây giờ bọn cháu vẫn phải mời người nhà phụ huynh của em nó lên. Rồi cháu cứ khai ra đi. Cháu được như thế thì cháu khai ra đi. Cho nó nhẹ thôi. Bác cho cháu xin số phụ huynh của cậu này ấy. Vâng. Không được này, không được. Không gọi cho bố mẹ em được. Cô làm gì đấy? Em nhận. Cậu đưa điện thoại tôi đây. Em khai. Khai thì đưa điện thoại tôi đây. Không gọi cho bố mẹ em được. Cậu đưa điện thoại. Cậu cứ đưa điện thoại cho Khai bố cô. gọi cho mẹ con. Em không gọi, em khai, em nhận. Cậu nhận đúng không? Rồi, thế đưa điện thoại đây. Được rồi, cậu cứ đưa điện thoại đi. Rồi còn chuyện gọi người nhà hay không thì để tí nữa nói chuyện sau. Thôi bây giờ cho cô bác quản lãnh cho. Rồi em khai. rồi bây giờ cô nói đi. Chuyện là như thế nào? Hôm đấy thì em cũng dọc nhà lau ăn uống về rồi em xem bóng đá thì không lớn chơi thua một ít nên em phải đi chỗ gà. Em không biết nhà đấy nhà của anh, em vào lấy nên em
có người gọi, em đang ôm chạy thì họ xông vào, em cũng chạy chưa lấy được gì. Thế lúc ấy cậu có nhận ra bác của cậu không? Cậu nói chậm lại để tôi ghi vào biên bản. Hôm đấy là và em có tụ tập nhà của Long để ăn uống và xem bóng đá. Hôm đấy thì bọn em xem bóng đá thì cũng nổi hứng nên chơi, nên em có thua một ít, nên là sáng hôm sau em đi lấy gà thì em lấy gà của nhà anh này, em không biết, em đang lấy thì có người phát hiện nên em quay chạy. Thế một mình cậu hay là có thêm ai nữa không? Một mình em ạ. Thế là hôm đấy lúc bác của vào đấy cậu không nhận ra bác của à? Em có nhìn thấy bác, em sợ quá em vứt đồ em chạy luôn. Thì sao cậu không khai từ đầu đi? Cứ phải làm khó chúng tôi nhỉ? Em nghĩ bọn em không có bằng chứng nên không biết được, nên em chối. Thực ra thì chúng tôi cũng nắm rõ rồi,แต่ba tôi muốn cậu từ mình nói ra. Thôi bây giờ mời bố mẹ của cô ấy lên làm việc. Thôi bác ạ, đấy bây giờ em nó cũng nhận rồi. Bây giờ chú cho cháu xin cái số điện thoại của bố mẹ của em nó để gọi điện để mời bố mẹ em lên đây làm việc. Thôi bây giờ bố mẹ nó cũng đi làm sai rồi, cho bác mà lấy cho được không? Bác nói chung là bác cũng là người nhà, cũng được bác này mà. Cũng người nhà họ thôi, và cho bác bà lấy cho cháu Hoàng này được không? Bố mẹ của cậu này là không có nhà hả bác? Vâng. Thế là bây giờ bố mẹ đi làm rồi, mỗi mình ngồi ở nhà. Hoàng. Vâng, một mình em nhà. Đấy chú ạ, bây giờ là chú có thể bảo lãnh cho em ấy được, nhưng mà bây giờ là nói chung là gà cháu cũng chưa mất đâu, cũng may có chú, thì bây giờ cháu chỉ nộp phạt hành chính, xong là chú có thể đưa em ấy. Bây giờ em hoàn thiện cái hồ sơ của em Rồi. bản Em nốt cái này. đấy, bây giờ cháu hoàn thiện biên bản này thì xong là chú có thể nộp phạt, có thể đưa cháu nó về. Giờ chú bảo lãnh cháu nó về thì chú cũng phải là kèm cặp rồi ở ban em ấy. Bây giờ các thành viên lên tuổi ăn tuổi chơi này thì tụ tập thanh niên ấy đua đòi nhau. Đấy, cái đứa tuổi này thì nó cũng rất là nhạy cảm chú ạ. Bây giờ chỉ cần ra ngoài kia thì bạn bè thì họ chuyện đua đòi nhau thôi, từ dỗ rồi nói chung là lâm vào cái thứ tiền nạn xã hội không hay. Bây giờ chú là cũng người nhà đấy, chú về chú cũng phải kèm cặp ấy. Mà nhưng mà chú vẫn cho cháu xin cái số điện thoại của bố mẹ của em này để cháu liên lạc để cháu nói chuyện. Bản cam kết thì cháu ghi xong đấy, rồi chú đọc qua rồi chú ký lại. Như thế có video của cháu. Chú đọc qua nhé. Không được, Ông mai lại thắc mắc thì không được, không đúng rồi. đấy chú đưa cho Hoàng kia luôn. Anh chú đóng tiền. Đây mà chú đưa của Hoàng này về mà chú ra kho bạc để nộp phạt ấy. Cậu đọc đi. Đọc cái rồi ký. Đọc đây, tí vào. Báo với câu này. Đây là bản cam kết. Nếu mà câu lần sau còn tái phạm nữa, chúng tôi sẽ xử lý theo cái cam kết này. Cậu rõ chưa? Rồi chú có thể đưa chỗ của Hoàng về. Vâng. Rồi con đi về đây. Đây mũ đây. Thôi em làm việc nhé, em cứ về rồi đây. Rồi, đây, còn lại cứ để em xử lý. Mà
bây giờ hoàn thiện cái hồ sơ cho tốt đi. Ok. Từ đầu khai ở đứa lằng ngoằng, quanh quẩn đi về mới chịu khai. Này, đuôi từ đấy. Mà cầu bây giờ đấy chúng tôi thả ra ấy thì đấy chú bác cũng bảo đánh rồi đấy. Giờ về thì có chơi bời lêu lổng nhau, đám bạn ấy rồi tụ tập nhau, rồi rủ dê nhau đi trộm cắp này, không được đâu. Thôi đi về đi, tôi biết rồi. À, chú về chú đấy cũng bảo ban cháu bên đấy. Thì chú bảo lãnh chú mày có trách nhiệm đấy. Cái bên ngô chậm quá, tranh thủ cào cái cỏ đi mới được. Có mấy cây kia nên bắp ngô kia cũng sắp rào nữa. Mấy cái chỗ cây mình trồng sau bây giờ nó cỏ cũng sắp cao bằng nhau rồi, để cào cho nó thoáng này.
Tối nay mưa đấy. Ủa, cái xong cái vườn ngon. Có rất cào khuyên luôn. Mình uống nếu vừa mới nhổ xong lại rậm. Là muống này mình cũng cắt nhiều lần lắm rồi, không biết đợt này nó còn tốt được không. Trời này biết có mưa được không, nhưng mà cứ tưới qua nước đi. Nó khô quá hôm nay. Rất khô quá. Tưới qua nước mới được.
viền tốt thật. Luồng bỏ quá. Cây bắt đầu lên đẹp rồi đấy. Hai lúa này cứ lên rồi quái cùng nhau mà.